Mỹ muốn có giải pháp ngoại giao với tình hình hạt nhân Triều Tiên. Hải quân Mỹ sắp tham gia cuộc diễn tập lớn nhất thế hệ, thực hiện đồng thời trên 17 múi giờ. Ngoại trưởng Pháp thừa nhận phóng viên nước này bị bắt cóc ở Mali. Tại Samoa, thủ tướng đắc cử bị quốc hội cấm cửa. Tổng thống Iraq ước tính đất nước thiệt hại 150 tỷ đô la Mỹ vì tham nhũng. Bản sao Titanic đang được xây dựng ở Trung Quốc. Nhật Bản phát hiện thiên hà xoắn ốc cổ xưa. Trong chuyến thăm Mỹ vừa qua, Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và người đồng cấp chủ nhà Joe Biden đã đạt được một số đồng thuận về vấn đề hạt nhân của Triều Tiên. Trong đó quan trọng nhất là nỗ lực cùng nhau tìm kiếm đối thoại. Tổng thống Joe Biden cho biết ông sẵn sàng gặp Chủ tịch Kim Jong-un khi điều kiện cho phép. Mới đây, trả lời phỏng vấn của kênh truyền hình ABC News, Ngoại trưởng Antony Blinken cũng nói, chúng tôi đang đợi nếu Bình Nhưỡng thực sự muốn đối thoại. Quả bóng đang trên phần sân của họ. Cách tốt nhất để đạt được mục đích phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên là thông qua ngoại giao. Được biết, từ khi ông Joe Biden nhậm chức, chính quyền mới ở Washington muốn liên lạc với Triều Tiên nhưng bị từ chối. Trước đó, cựu Tổng thống Donald Trump đã từng có 3 cuộc gọi cấp cao với lãnh đạo Kim Jong-un và có trao đổi cả thư tay. Tuy nhiên, bất chấp mối quan hệ nồng ấm giữa hai lãnh đạo, tình hình hạt nhân tại Triều Tiên vẫn bế tắc. Không những vậy, Triều Tiên còn tăng tốc các chương trình vũ khí và tên lửa. Trong khi đó, tờ Military đưa tin rằng hàng chục nghìn binh sĩ cùng nhiều tàu chiến Mỹ sẽ tham gia cuộc diễn tập lớn nhất thế hệ, được thực hiện đồng thời trên 17 múi giờ. Cụ thể, khoảng 25.000 binh sĩ cùng tàu sân bay, tàu ngầm, máy bay và tàu không người lái sẽ tham gia vào diễn tập quy mô lớn LSE 2021, dự kiến được tổ chức vào cuối mùa hè năm nay. 30 đơn vị sẽ tham gia hoạt động thực địa trong diễn tập LSE 2021, trong khi hơn 50 đơn vị khác tham gia từ xa. Thiếu tá Tabitha Klingen-Smith, phát ngôn viên Bộ Tư lệnh Hạm đội Mỹ USFF cho biết, các đơn vị tham gia LSE 2021 gồm cả 3 lực lượng viễn chinh của Thủy quân lục chiến và 5 hạm đội của Hải quân Mỹ. LSE không đơn thuần là huấn luyện mà còn tận dụng sức mạnh chiến đấu tổng hợp của nhiều lực lượng trên biển nhằm chia sẻ cảm biến, vũ khí và nền tảng trên tất cả lĩnh vực trong môi trường cạnh tranh toàn cầu. Đô đốc Christopher Grady, chỉ huy USFF cho biết, LSE 2021 là đợt diễn tập đầu tiên trong loạt hoạt động thúc đẩy tiến trình trở thành lực lượng hải quân chiếm ưu thế. Diễn tập LSE được tổ chức trong bối cảnh Hải quân và Thủy quân lục chiến Mỹ đang hợp tác chặt chẽ hơn sau nhiều thập kỷ tập trung vào nhiệm vụ tại Trung Đông. Bộ Hải quân Mỹ đang chuyển trọng tâm từ tác chiến chống khủng bố sang ngăn chặn các hành vi gây hấn khi Mỹ tham gia cạnh tranh giữa các siêu cường với Trung Quốc và Nga. Đô đốc Mike Gilday, tham mưu trưởng Hải quân Mỹ, gọi LSE 2021 là sự kiện huấn luyện hải quân lớn nhất trong một thế hệ. Thiếu tướng Klingen-Smith cho biết việc kết hợp giữa hoạt động huấn luyện thực địa và không gian ảo sẽ mở rộng vùng hoạt động vượt ra những gì từng đạt được trong các lần huấn luyện trực tiếp. Các binh sĩ Thủy quân lục chiến và Hải quân Mỹ sẽ tham gia thử nghiệm một số khái niệm họ có thể gặp trong cuộc xung đột tiềm tàng với Trung Quốc. Kịch bản diễn tập sẽ kiểm tra khả năng của các binh sĩ trong triển khai chiến dịch dàn quân, căn cứ viễn chinh tiền phương, chiến dịch ven biển cùng chỉ huy và kiểm soát trong môi trường cạnh tranh. Vào cuối tuần qua, khoảng 1.000 người từ mọi tầng lớp xã hội đã tập trung trước cung điện Potala ở Tây Tạng, Trung Quốc để tham gia sự kiện đánh dấu ngày đặc biệt mở ra một chương trong lịch sử của vùng đất này vào 70 năm trước. Trong suốt 7 thập kỷ qua, khu tự trị Tây Tạng đã đạt được nhiều thành tựu lịch sử cũng như sự tiến bộ toàn diện trong tất cả các chủ trương do chính quyền đề ra. Ở lĩnh vực y tế, Tây Tạng tự hào đã loại bỏ được các bệnh khiến người dân Tây Tạng khổ sở trong nhiều thế kỷ, bao gồm bệnh Kachimpak và bệnh Hidatic. Đồng thời, hệ thống chăm sóc sức khỏe và bảo hiểm y tế đa tầng cũng được thiết lập trong khu vực với 17.000 giường bệnh tại hơn 1.600 cơ sở y tế, so với con số 100 giường ở 3 cơ sở vào năm 1951. Trong khi đó, chính quyền Tây Tạng đã xây dựng thành một hệ thống giáo dục hiện đại, gồm các bậc như giáo dục mầm non, cơ bản, dạy nghề và giáo dục thường xuyên. Hiện Tây Tạng có gần 3.200 trường học, nơi 790.000 học sinh đang theo học. Đồng thời, Tây Tạng cũng chú ý việc bảo tồn kế thừa văn hóa truyền thống vốn có và xây dựng hệ sinh thái khu vực khi nơi này trở thành một trong những khu vực có môi trường sinh thái bậc nhất trên thế giới. Theo kế hoạch, trong 5 năm tới, chính quyền địa phương sẽ tập trung đầu tư vào phát triển sinh thái dân sinh, quản trị xã hội và xây dựng các khu vực biên giới tại Tây Tạng. Mới đây, bà Azima Musa, một trong 2 nữ thành viên duy nhất của Hội đồng Chủ quyền Sudan, một hội đồng quân sự gồm 14 thành viên được thành lập cùng với nội các kỹ trị,
nhằm lãnh đạo Sudan vượt qua quá trình chuyển đổi sau khi quân đội lật đổ nhà chuyên quyền lâu năm Omar al-Bashir vào năm 2019 và đã từ chức. Bà cho rằng các thành viên dân sự trong hội đồng cũng ở tất cả cấp của chính quyền đều không được tham gia vào việc ra quyết định mà chỉ đóng dấu ban hành cho các quyết định đã được định từ trước. Đồng thời, bà cũng lên án các nhà chức trách hiện tại đã khiến đất nước trở nên nhiều chết chóc, bất công, nghèo đói và đau khổ. Bà Moussa đã đệ đơn từ chức vào ngày 12 tháng 5, một ngày sau vụ giết 2 người tham gia cuộc tuần hành kỷ niệm những cuộc biểu tình đẫm máu khiến 87 người thiệt mạng vào năm 2019. Hiện Hội đồng Chủ quyền chưa đưa ra bình luận về hành động cũng như lời cáo buộc của bà Moussa. Phóng viên Oliver Dubois đầu tháng này đã xuất hiện trong một đoạn video kêu gọi chính quyền Pháp hãy hành động để ông được thả tự do khỏi tay tổ chức vũ trang GNIM, một nhánh của Al-Qaeda ở Bắc Phi. Chính quyền Pháp trước đó cũng xác nhận phóng viên Dubois đã mất tích. Mới đây, Ngoại trưởng Le Drian đã nói với kênh phát thanh RTL rằng tất cả đều dẫn đến kết luận rằng anh ấy đang bị bắt cóc bởi một nhóm vũ trang Hồi giáo cực đoan. Ngoài ra, Ngoại trưởng Pháp cũng không cho biết thêm thông tin như chính phủ ở thủ đô Paris sẽ làm gì, cũng như liên lạc với nhóm vũ trang kia ra sao để giải cứu cho vị phóng viên Dubois. Một lãnh đạo phong trào độc lập cho Tây Sahara hiện đang trở thành tâm điểm tranh cãi ngoại giao giữa Tây Ban Nha và Maroc, hiện đã được đưa đến Tây Ban Nha từ Algeria. Theo một đại diện chính phủ Tây Ban Nha, ông này sẽ đối diện với nhiều vấn đề về pháp lý tại đây. Ngoại trưởng Tây Ban Nha Arantxa González Leyva tháng trước cho biết, lãnh đạo phong trào Polisario, đội độc lập cho Tây Sahara, ông Brahim Ghali đã tới Tây Ban Nha từ Algeria để chữa bệnh. Việc Tây Ban Nha tiếp nhận ông Ghali mà không chia sẻ với Maroc đã khiến nước này tức giận, bởi Maroc luôn xem Tây Sahara là một phần lãnh thổ của mình. Lên tiếng về vấn đề này, Ngoại trưởng Tây Ban Nha Leyva cho biết, chúng tôi tiếp nhận người này vì lý do nhân đạo. Ông ấy đang gặp rất nhiều vấn đề nghiêm trọng về sức khỏe, bao gồm cả Covid-19. Khi ông ấy khỏi bệnh, ông ấy sẽ đối diện với nhiều câu hỏi pháp lý ở tòa án của Tây Ban Nha. Được biết, vùng Tây Sahara hiện Maroc tuyên bố chủ quyền. Tuy nhiên, phong trào Polisario do Angela hậu thuẫn lại muốn vùng này độc lập. Mỹ vào năm ngoái đã ủng hộ chủ quyền của Maroc ở Tây Sahara như một phần trong việc đáp lại Maroc đã lập quan hệ ngoại giao với Israel. Tại châu Đại Dương mới đây, Thủ tướng đắc cử của Samoa là bà Fiam Naomi Mataafa đã bị người tiền nhiệm từ chối công nhận chiến thắng và chặn cửa không cho vào Quốc hội Samoa để nhậm chức. Bà Fiam Naomi Mataafa đã sẵn sàng để trở thành nữ thủ tướng đầu tiên của Samoa sau khi giành chiến thắng tại cuộc bầu cử diễn ra vào tháng 4 ở quốc đảo Thái Bình Dương này. Tuy nhiên, cựu thủ tướng Tulepa Sailele Malielegoy, người đã nắm quyền suốt 22 năm và bất ngờ thua cuộc bầu cử năm nay, không đồng ý chuyển giao quyền lực cho bà Mataafa. Ông Tulepa là một trong những lãnh đạo tại vị lâu nhất thế giới. Ngay sau khi cấm cử thủ tướng đắc cử, ông Tulepa còn tổ chức một cuộc họp báo tuyên bố chính phủ của ông vẫn nắm quyền bất chấp kết quả bầu cử trước đó. Thậm chí ông còn tuyên bố chỉ có một chính phủ ở Samoa, ngay cả khi chỉ là chính phủ giám sát, ông sẽ vẫn giữ vai trò này và hoạt động bình thường. Vào ngày 24 tháng 5 vừa qua, CNN dẫn lời Tổng thống Iraq Barham Salih cho biết rằng khoảng 150 tỷ đô la Mỹ bị đánh cắp đã bị tuồn ra khỏi biên giới Iraq trong các giao dịch tham nhũng kể từ khi Mỹ đổ quân vào nước này vào năm 2003. Tổng thống Iraq Barham Salih nói trong một bài phát biểu trên truyền hình rằng trong số gần 1.000 tỷ đô la Mỹ doanh thu từ dầu mỏ kể từ năm 2003, ước tính khoảng 150 tỷ đô la Mỹ đã bị đánh cắp, được tuồn ra khỏi Iraq. Tuyên bố được đưa ra khi Tổng thống Iraq đệ trình dự thảo đạo luật thu hồi quỹ tham nhũng lên Quốc hội Iraq. Cũng theo ông Salih, dự thảo luật tìm cách tăng cường quyền lực quốc gia của Iraq để thu hồi số tiền bị đánh cắp trong các giao dịch tham nhũng, buộc những kẻ tham nhũng phải chịu trách nhiệm và đưa họ ra trước công lý. Ông kêu gọi các nhà lập pháp Iraq thảo luận và thông qua dự luật được đề xuất để giúp hạn chế tai họa nguy hiểm đã tước đoạt sự giàu có của người dân chúng ta trong nhiều năm qua. Ông Salih cho biết số tiền bị đánh cắp vì tham nhũng sẽ đủ để cải thiện đáng kể tình hình tài chính của Iraq. Theo ông Salih, luật pháp sẽ tìm cách thu hồi các khoản tiền bị biển thủ thông qua sự hợp tác của các chính phủ khác và hợp tác với các tổ chức quốc tế. Cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ vừa bắt giữ anh trai của thủ lĩnh băng đảng khét tiếng Sedat Peker sau khi ông này cho biết đã gửi anh trai mình đi thực hiện sứ mệnh ám sát một nhà báo người Ship cách đây 25 năm theo lệnh của một cựu bộ trưởng. Sứ mệnh này hồi đó đã thất bại. Theo kênh truyền hình NTV, cảnh sát đã bắt giữ được ông Attila Baker và một người bảo vệ tại một căn hộ cho thuê ở tỉnh Adrin. Trước đó mấy giờ đồng hồ, em trai của ông Attila Baker là Sedat Baker đã nói trên một video rằng ông đã gửi anh trai của mình đi ám sát chính trị gia và cũng là nhà báo Kuslu Adali vào năm 1996. Tuy nhiên, kế hoạch sau đó đã bị thất bại.
Sau đó vào tháng 7 năm 1996, nhà báo Adali vẫn bị bắn chết. Sau khi video được phát tán trên YouTube và thu hút tới 7 triệu lượt xem, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan nói rằng chính phủ có nghĩa vụ mang hòa bình đến cho người dân bằng cách chống lại các nhóm tội phạm có vũ trang. Sau vụ sát hại nhà báo Adali vào năm 1996, Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến hành điều tra nhưng không ra được kết quả. Năm 2006, Tòa án Nhân quyền châu Âu đã yêu cầu Thổ Nhĩ Kỳ phải điều tra một cách nghiêm túc và có trách nhiệm. Cũng trong đoạn video, ông Becker cho rằng một cựu bộ trưởng muốn sát hại ông Adali cũng liên quan đến cái chết của một nhà báo khác là Udru Mumsiyu và chồng là ông Bervin Budan, cũng là đồng lãnh đạo của Đảng Dân Chủ Nhân dân, ủng hộ người Kurd HDP. Một giáo sư địa chất học nổi tiếng của Mỹ mới đây trong cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình nhà nước Trung Quốc CGTN cho biết rằng ông đánh giá rất cao dự án thám hiểm sao Hỏa của đất nước tỷ dân này. Đây thực sự là một kỳ công và sẽ mở ra câu trả lời cho nhiều câu hỏi khoa học quan trọng. Trong một cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình nhà nước Trung Quốc CGTN, giáo sư địa chất học nổi tiếng của Mỹ Jim Head đã dành lời khen có cánh cho dự án khám phá sao Hỏa của Trung Quốc khi tàu thăm dò sao Hỏa Tianwen-1 của nước này đã hạ cánh thành công xuống khu vực được định sẵn Utopia Planitia, một đồng bằng rộng lớn thuộc bán cầu Bắc của sao Hỏa vào 8 ngày trước đó. Theo cơ quan quản lý không gian Trung Quốc CNSA, tàu thăm dò Zhurong đã bắt đầu cuộc hành trình khám phá sao Hỏa sau khi nó đáp xuống thành công xuống bề mặt hành tinh thứ tư của hệ mặt trời. Sự kiện này không những đánh dấu lần đầu tiên tàu thám hiểm Trung Quốc đáp xuống hành tinh khác ngoài trái đất, mà còn là bước quan trọng trong quá trình khám phá các hành tinh thuộc hệ mặt trời của Trung Quốc. Giáo sư Head nhận định rằng việc tàu thám hiểm của Trung Quốc đáp thành công lên bề mặt sao Hỏa là một kỳ tích phi thường, khi nó phải di chuyển một quãng đường dài và đi qua bầu khí quyển cực nóng của sao Hỏa. Trong cuộc phỏng vấn này, ông Head còn bày tỏ mong muốn các nhà khoa học trên thế giới sẽ hợp tác nhằm thúc đẩy việc khám phá những điều còn bí ẩn mà vũ trụ đang ẩn chứa. Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc mới đây thông báo nước này đang chọn nhà phát triển để xây dựng một nền tảng giao dịch tiền kỹ thuật số, một bước gần hơn đến việc phát hành tiền kỹ thuật số của riêng mình mà Hàn Quốc đang theo đuổi. Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc đang muốn tìm đối tác để phát triển và nghiên cứu nền tảng cho tiền kỹ thuật số hoạt động ở trong môi trường thử nghiệm. Đây là bước đầu tiên trong quá trình phát triển tiền kỹ thuật số của nền kinh tế lớn thứ tư thế giới. Nỗ lực của Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc đến sau khi có sự phát triển mạnh của Bitcoin và hàng loạt tiền điện tử khác trong thời gian gần đây. Điều này dẫn đến nhiều thay đổi ở thị trường tiêu thụ tiền giấy truyền thống. Một đại diện của Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc nói, các giao dịch bằng tiền giấy truyền thống đang giảm rất mạnh. Đây là bước đầu tiên để chúng tôi chuẩn bị cho các thay đổi trong hệ thống thanh toán sắp tới. Giai đoạn thử nghiệm này của Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc sẽ kéo dài từ tháng 8 đến tháng 12 năm nay. Sau đó giai đoạn tiếp theo sẽ bắt đầu vào năm 2022. Cơ quan thống kê Nigeria thông báo nền kinh tế nước này đã tăng trưởng 0,5% trong quý 1 năm 2021 nhờ vào việc giá dầu thô cao. Nigeria là nền kinh tế lớn nhất châu Phi. Đây là đợt tăng trưởng đầu tiên sau 2 quý sụt giảm liên tục do tác động của Covid-19. Từ trước khi Covid-19 xuất hiện, Nigeria đã đối mặt với tình trạng tăng trưởng thấp và suy thoái kinh tế. Các vấn đề thường gặp phải là thâm hụt tài chính, thiếu đô la, thiếu ngoại tệ để thanh toán và lạm phát. Cơ quan thống kê Nigeria nói rằng, những lĩnh vực không phải dầu mỏ, chính phủ đang muốn chúng sẽ đóng vai trò quan trọng hơn, có sự tăng trưởng từ 0,79% trong quý 1 năm 2021. Viễn thông, trồng trọt, bất động sản, sản xuất thức ăn và xây dựng đều có sự tăng trưởng trong quý vừa qua. Nigeria có dân số khoảng 200 triệu người, đông nhất ở châu Phi và cũng là nền kinh tế lớn nhất tại châu Phi. Dầu mỏ chiếm tới 2/3 thu nhập của chính phủ và 90% số ngoại tệ. Thưa quý vị, từ công nghệ đến các lĩnh vực nghệ thuật hay thậm chí là ẩm thực, robot đã có thể thay thế con người đảm nhiệm những công việc này. Mới đây thì một công ty Tây Ban Nha đã phát triển robot có thể nấu món cơm thập cẩm paella đặc biệt của nước này, ngon như một đầu bếp thực thụ chế biến. Để kích hoạt robot, cần phải chuẩn bị các nguyên liệu từ trước. Sau đó, robot sẽ thực hiện các phần công việc như một đầu bếp thực thụ. Ngoài món paella, robot cũng có thể chế biến nhiều món ăn truyền thống đặc sắc khác của Tây Ban Nha. Các món ăn do robot này chế biến đều thu hút đông thực khách thưởng thức. Mục tiêu của công ty là có thể đưa robot này tới các nước khác để quảng bá các món ăn truyền thống của đất nước. Các nhà bảo vệ quyền động vật ở Anh đã phong tỏa 4 trung tâm phân phối cho các cửa hàng thức ăn nhanh McDonald's vào ngày 24 tháng 5 để phản đối việc giết mổ và tiêu thụ thịt động vật. Mới đây, nhóm bảo vệ quyền động vật Anh Animal Rebellion đã tổ chức cuộc biểu tình phong tỏa các trung tâm phân phối cho các cửa hàng thức ăn nhanh McDonald's ở 4 địa điểm gồm Hampstead, Basingstoke, Coventry và Great Manchester
trong ít nhất 24 giờ. Một người biểu tình ở Coventry cho biết, chúng ta đã ở trong tình trạng khẩn cấp về khí hậu và hệ sinh thái, nhưng chúng ta vẫn đang tiêu một lượng thịt khổng lồ mỗi ngày. Việc đó sẽ khiến hành tinh của chúng ta mất cân bằng. Mặc dù lực lượng chức năng cho biết các công dân có quyền được biểu tình ôn hòa, nhưng họ cũng e ngại rằng việc phong tỏa những địa điểm phân phối đang gây gián đoạn đáng kể đến việc kinh doanh của các doanh nghiệp. Sau Mỹ, mới đây, chính phủ Úc cũng đã thúc đẩy người dân đi tiêm phòng vaccine COVID-19 bằng cách tặng vé sổ số và phiếu mua hàng. Bên cạnh đó, giới chức nước này cũng đang xem xét khả năng áp dụng hộ chiếu vaccine và cho phép những người đã tiêm vaccine được tự do đi lại giữa các bang và vùng lãnh thổ. Giám đốc Y tế Úc Paul Kelly không ngoại trừ khả năng nước này sẽ sử dụng hình thức tặng những khoản tiền thưởng tương tự như đang áp dụng tại Mỹ để khuyến khích người dân đi tiêm vaccine COVID-19. Theo giáo sư Kelly, hiện có nhiều người dân do dự đi tiêm vaccine, nhất là những người trong nhóm tuổi từ 50 đến 69 tuổi. Do vậy, các hình thức như tặng vé sổ số và phiếu mua hàng có thể sẽ được cân nhắc để thu hút người dân đi tiêm vaccine. Tuy nhiên, giáo sư Kelly cho rằng điều quan trọng nhất là bảo vệ sức khỏe và người dân không nên ngồi chờ dịch bùng phát rồi mới đi tiêm vaccine. Bên cạnh các hình thức tặng quà, chính phủ Úc cũng đang xem xét khả năng áp dụng hộ chiếu vaccine và cho phép những người đã tiêm vaccine được tự do đi lại giữa các bang và vùng lãnh thổ của nước này, ngay cả trong giai đoạn phong tỏa. Giáo sư Kelly cho rằng Úc đang kiểm soát tốt dịch bệnh, nhưng để chiến thắng nó thì vẫn còn một chặng đường dài. Ông Kelly cũng cho biết đề xuất về hộ chiếu vaccine sẽ được nội các liên bang mở rộng xem xét trong cuộc họp sắp tới, và Úc cũng sẽ cần nhiều biện pháp khuyến khích hơn nữa để người dân đi tiêm phòng. Tại Trung Quốc, mới đây, bản sao khổng lồ của tàu Titanic hiện đang được xây dựng ở huyện Daejeon, tỉnh Tứ Xuyên. Con tàu này được gọi là Titanic không thể chìm, có kích thước chính xác như nguyên bản với chiều dài là 269,06m và chiều rộng là 28,19m. Dự án này lần đầu được đưa tin vào năm 2016. Để xây dựng được con tàu mô phỏng phải mất 23.000 tấn thép và chi phí lên tới 1 tỷ nhân dân tệ, tương đương 153,5 triệu đô la Mỹ. Con tàu mô phỏng này của Trung Quốc không phải là bản sao duy nhất của tàu Titanic. Tàu Titanic 2 của công ty Blue Star Line của Úc dự kiến hạ thủy từ năm 2018, nhưng những người mong chờ sự kiện này sẽ phải chờ đến năm 2022 để được chứng kiến. Con tàu Titanic ban đầu ra khơi trong chuyến đi đầu tiên từ Southampton đến hết New York vào ngày 10 tháng 4 năm 1912. Vào thời điểm đó, Titanic là con tàu chở khách lớn nhất. Vào đêm ngày 14 tháng 4, con tàu va phải một tảng băng trôi và chìm trong vòng chưa đầy 3 giờ. Theo báo cáo của Thượng viện Mỹ về thảm họa Titanic, có 1.517 người chết và 706 người sống sót trong tổng số 2.223 người trên tàu.